Finally piece yourself back together now. What's your vision? Công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ công nghiệp MS xin kính chào quý khách. Lời đầu tiên, cho phép lãnh đạo và nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ công nghiệp MS xin gửi đến quý khách hàng lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Cảm ơn quý khách đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt thời gian qua. Hiện nay cùng với sự phát triển lớn mạnh của ngành xây dựng, ngành cơ điện lạnh cũng đóng một vai trò hết sức quan trọng trong việc kiến tạo tiện nghi, mang đến những giải pháp hoàn hảo nhất cho không gian sống và làm việc của bạn. Hệ thống điều hòa không khí, hệ thống điện nhẹ, hệ thống cấp thoát nước, hệ thống xử lý khí thải là những hạng mục không thể thiếu trong bất cứ một công trình nào, từ nhà ở cho đến các công trình cao cấp. Tuy nhiên, để đảm bảo chất lượng công trình cũng như tiến độ thi công, thì việc lựa chọn một đơn vị uy tín, chuyên nghiệp là điều khiến nhiều người quan tâm nhất hiện nay. Thấu hiểu được những mong muốn của quý khách hàng, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ công nghiệp MS ra đời. Tự hào là một trong những đơn vị hàng đầu tại Bắc Ninh, chuyên tư vấn, thiết kế và thi công hệ thống cơ điện lạnh cho các công trình từ cao cấp đến bình dân trên địa bàn thành phố Bắc Ninh và các khu vực lân cận, với đa dạng các hạng mục như hệ thống điều hòa không khí, đa dạng nhiều chủng loại, tùy vào các yêu cầu cụ thể của từng công trình và của quý khách, mà đội ngũ kỹ sư thiết kế của chúng tôi sẽ tư vấn, giúp bạn lựa chọn những hệ thống điều hòa phù hợp để đảm bảo yêu cầu kỹ thuật và đảm bảo tính kinh tế về vốn đầu tư và các chi phí vận hành. Một số hệ thống điều hòa không khí cơ bản mà dịch vụ công nghiệp MS chuyên thi công, lắp đặt như điều hòa không khí trung tâm, điều hòa không khí mục tiêu, điều hòa không khí treo tường, điều hòa âm trần nối ống gió, điều hòa tủ đứng. Hệ thống điện nhẹ bao gồm LAN, camera. Trong quá trình thi công hệ thống điện nhẹ, chúng tôi dựa trên hồ sơ thiết kế và thực tế, kết hợp với tư vấn giám sát, chủ đầu tư để thi công đảm bảo chất lượng thẩm mỹ và an toàn, để đảm bảo đúng tiến độ thi công công trình và các biện pháp thi công đã được duyệt. Với tiêu chí chất lượng là hàng đầu, việc thi công và lắp đặt được đội ngũ kỹ sư và thợ thi công lành nghề của dịch vụ công nghiệp MS giám sát thực hiện, nhằm mang lại các lợi ích và tiện dụng rất lớn cho người sử dụng và chủ đầu tư công trình. Hệ thống cấp, thoát nước, đảm bảo công nghệ cao, với đa dạng các hạng mục như hệ thống cấp nước sinh hoạt, hệ thống lọc nước sinh hoạt, hệ thống nước nóng năng lượng mặt trời, hệ thống xử lý, thoát nước thải, lắp đặt thiết bị vệ sinh, trạm bơm nước, lắp ráp, cài đặt nhanh chóng và tiện lợi, chất lượng các công trình luôn đảm bảo. Hệ thống xử lý khí thải bằng phương pháp hấp thụ, với một hệ thống xử lý ô nhiễm không khí được thiết kế chuyên biệt cho từng ngành sản xuất, áp dụng các công nghệ mới trong xử lý, đạt hiệu quả xử lý cao nhất với chi phí hợp lý, nhằm đem lại lợi ích thiết thực cho xã hội và bảo vệ sức khỏe cộng đồng. Những công trình mà dịch vụ công nghiệp MS lắp đặt luôn đạt tiêu chuẩn thải vào môi trường. Dịch vụ sửa chữa máy móc, thiết bị, sửa chữa các vấn đề liên quan điện cơ, nhanh chóng và đúng hẹn, dịch vụ bảo hành chu đáo, quy trình sửa chữa được tiến hành một cách nghiêm ngặt để tìm ra phương án tốt nhất, giảm chi phí cho khách hàng. Đặc biệt, chúng tôi có sửa chữa tận nhà cho quý khách. Dịch vụ gia công chi tiết cơ khí chính xác, bao gồm gia công khuôn mẫu, khuôn đúc, khuôn thổi, khuôn nhựa, khuôn dập, chi tiết máy, chi tiết khuôn, thiết kế chế tạo băng chuyền sản xuất, thiết kế máy. Dịch vụ cung cấp linh kiện, máy móc thiết bị, cung cấp các linh kiện, phụ tùng chính hãng, phù hợp với nhu cầu của ngành cơ điện và các nhà máy công nghiệp với chất lượng bán hàng vượt trội. Sở hữu đội ngũ kỹ sư lành nghề, nhiều năm kinh nghiệm làm việc trong lĩnh vực nhà thầu cơ điện, MS đã tham gia lắp đặt, thi công các hệ thống cơ điện lạnh khác nhau tại các công trình bệnh viện, khách sạn, các cao ốc văn phòng và trung tâm thương mại, chung cư cao cấp, nhà máy, trụ sở làm việc, biệt thự hay các công trình dân dụng khác. Với những gì đã làm được trong nhiều năm qua, MS vinh dự là đối tác thân thuộc của các tập đoàn, công ty lớn như Tập đoàn Khoa học Kỹ thuật Hồng Hải, công ty Atsumitech, công ty Sanggontech Vina, công ty Tissue Cuba Việt Nam, công ty Tenma Việt Nam, công ty Gantronic Việt Nam. Chất lượng là tốt nhất cho mỗi công trình, là phương châm hoạt động mà MS luôn đặt lên hàng đầu. Chúng tôi luôn cam kết cung cấp các sản phẩm dịch vụ chất lượng tốt nhất và những giải pháp tiên tiến nhất, tối ưu nhất cho quý khách hàng. Tư vấn chuẩn, thi công nhanh, hiệu quả cao và tối ưu chi phí. Chế độ bảo hành tốt, luôn lắng nghe mọi sở thích và đóng góp của quý khách hàng. Khi lựa chọn MS cho những hạng mục công trình cơ điện của mình, quý khách hàng sẽ nhận được sự hài lòng tuyệt đối. Và hơn hết là chính bạn là người sở hữu những công trình chất lượng,
tính thẩm mỹ cao và công năng vượt trội. Quý khách cần tư vấn, thiết kế thi công hệ thống điện cơ, vui lòng liên hệ Công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ công nghiệp MS. Địa chỉ: Phú Xuân, Kim Trân, thành phố Bắc Ninh. Văn phòng đại diện: tầng 3, tòa nhà Trung Thành, 173 Nguyễn Gia Thiều, phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh. Điện thoại: 0222 6511 838. Hotline: 0984 866 470. Website: www.ms.com.vn để được tư vấn và hỗ trợ tốt nhất. Dịch vụ công nghiệp MS, chất lượng, uy tín, chuyên nghiệp.